tra tất cả hồ sơ rồi. Tôi cũng xem qua rồi, nhưng nguồn gốc của giấy tờ logo có nhiều điểm không khớp. Câu hỏi không khớp thì cậu có thể lấy hồ sơ tôi có thể xem xét lại một chút. Còn nếu tôi xem là có vài điểm là không khớp. Đây, cậu xem này. Cái điểm này có ghi giấy tờ chứng từ các thứ như thế này, nhưng mà theo như chúng tôi điều tra thực tế thì nó không khớp. Thông tin trên giấy tờ không hoàn toàn trùng khớp với thông tin vận chuyển, đặc biệt là người đứng ra làm giao dịch và nguồn cung cấp gỗ vẫn còn một số điểm cần phải làm rõ. Cậu có chắc chắn là số gỗ này là gỗ lậu chưa? Chưa thể chắc chắn dựa vào những tài liệu này. Nếu muốn chắc chắn, chúng ta phải điều tra và lấy thêm chứng cứ. Bây giờ chúng tôi nên gặp ai trước? Theo thông tin chúng ta nhận được thì bây giờ chúng ta nên gặp anh Tùng trước để có vấn đề gì thì chúng ta triệu tập cô ấy để làm rõ về cái vấn đề này. Thế bây giờ chúng ta đi luôn. Đúng rồi, mình đến để làm rõ sự việc, không được tự ý kết luận hay làm gì khi chưa có căn cứ. Khi có đủ căn cứ và thủ tục, chúng ta sẽ xử lý theo quy định của pháp luật. Quan trọng nhất là phải làm rõ sự việc, không được kết luận vội vàng. Vậy cô đi lấy xe, chúng ta đi luôn.
Bố về rồi. Bố về nhà bố. Mà hôm nay bố đi chặt chuối chín nhưng mà không có. Bố chặt được hai buồng chuối xanh rồi không? Nhưng mà chuối này căng muối nhỉ? Đúng rồi, chuối này cũng căng rồi. Mà chuối này chắc bố chặt về xong là mang đi là cuốc hố, mang đi giấm vài hôm cho nó chín. Vậy không có chuối chín thì mình mang lên giấm cũng được bố ạ. Mình giấm vài hôm nữa chín rồi mình mang đi bán sao? Đúng rồi. Vậy không biết mình sẽ giấm ở đâu đây? Chắc mấy chuối này toàn đá mình không đào được, chắc mình phải mang lên bên kia. Cũng được bố ạ. Để con lấy cuốc nhé. Con lấy cuốc vào, thế bố vác đi nhá. Vâng. Con mang cuốc lên đây nhá. Nào đây bố? Chắc là đào ở đây luôn. Bố lấy lên nào. Cái này mình không cần phải đào sâu với bố nhỉ? Chắc mình đào khoảng 5 phân thôi. Con cho dơ vào trong đỗ bố nhá. Đúng rồi. Có phải cho hết cái này không bố? Rồi hết đấy. Còn tốt đi.
buồng này con tưởng là chín được cơ, nhưng mà chín muộn bố nhỉ. Đúng rồi. Để đợi con đi cũng gần căng tròn như này rồi đấy. Đúng rồi, hôm nay bố bảo bố đi lấy cái chín về nhưng mà không có chín. Nó hết rồi rồi. Không sao đâu bố ạ, mình mất công giấm một tí thôi, nhưng được thành quả là nó cũng chín ngon mà. Nếu mà để mà nó chín lên cây thì sợ sẽ bị thối mất đấy. Đúng rồi, nó Mình chín. giấm được như này thì nó đã chín đều Đúng và rồi. đẹp hơn. Mà nó chín trên cây thì nó có ruồi nhiều lắm, không ăn. Không bố ạ, mà mấy quả chuối này già lắm rồi đấy. Đúng rồi, già đen hết rồi. Mà bố Bây giờ bố đây giao cho con nên chặt một chút lá chuối về Đúng để rồi. rải dưới nhá. đúng rồi, Không con thì đi lá chuối về đi. nó nóng như này thì con nghĩ nó sẽ, mình cho vào thì chuối nó sẽ bị cháy mất đấy. Đúng rồi, con Mình đi cứ chặt rải lá. nước lá chuối đã. Con đi lấy lá chuối về xong là lót qua dưới đấy. Vâng ạ. Cái này mình có phải rải một lớp ở trên để đậy nữa không bố? Có chứ. Giấm bằng cách này có nghĩ sẽ chín nhanh hơn là mình để nó tự nhiên ở ngoài đấy. Đúng rồi. Nó vừa có hơi ấm của dơ mình vừa đốt và đất nó lấp ở trên thì nó cũng kín nữa. Đúng rồi. Ngày xưa bố mẹ toàn là giấm chuối, toàn giấm kiểu này thôi. Vâng ạ. Nó chín nó mới đẹp. Con nghĩ nhưng nếu mà giấm như này thì nó mà chín thì nó chín đều lắm bố nhỉ? Đúng rồi. Vậy chắc là lần sau con đi thu hoạch chuối con sẽ thu hoạch thật là nhiều. Sau đó con đào một lỗ là to để con giấm bố ạ. Đúng rồi. Con nghĩ như vậy cũng được đấy. Tại vì con chuối này thì nó chín không đều ấy bố. Con không thể ước chừng được khi nó sẽ chín. Vì vậy nên khi mà nó chín thì buồng này chín thì buồng kia lại chín quá, nó sẽ bị thối ấy. Mấy cái giấm như này nó chín đều. Vâng ạ, còn con nghĩ giấm như này thì nó sẽ chín đều, mình được chặt cả buồng sắp chín và buồng xanh xanh thì vẫn được bố ạ. Đúng rồi. Thôi, được rồi. Bố con mình bê nó ra đây nhỉ, thôi cho xuống đây thôi. Vâng ạ. Đây, gạt đây. Con đưa cho bố. Xíu dưới này lên. Cái mảng chuối này còn xanh không đẹp cho lắm. Đúng rồi. Nhưng con nghĩ chín chắc nó sẽ đẹp hơn đấy bố ạ. Đúng rồi. Mà lần sau con đi chặt chuối về con cứ giấm như kiểu bố, nó mới chín đều. Vâng bố Với ạ. là nó chín nó hiệu quả hơn. Con nghĩ nếu mình giấm như này thì nó mà chín thì nó sẽ chín hết tất cả ấy. Nó Đúng cũng rồi. sẽ không có quả chín trước quả chín sau bố ạ. Đúng rồi. Thôi thì sau lần này thì con lại học thêm được một chút kinh nghiệm về cách giấm chuối. Đúng rồi. Sau nếu mà con đi chặt thì con cứ giấm như kiểu bố ấy. Vâng ạ. Hồi xưa con cũng không biết đâu. Con chỉ làm qua thôi. Con cũng treo ở nhà ấy. Nhưng mà nó lâu chín lắm. Đúng rồi. Mà nó có chín thì nó cũng sẽ bị thối mất đấy bố. Đúng rồi. Tại vì có con ruồi, con chim, con với cả ngoài ánh nắng trực tiếp nữa nên là nó sẽ ảnh hưởng đến nó nhiều. Đúng rồi. Lần sau con cứ giấm kiểu này. Bây giờ chắc là mình sẽ đậy thêm một lớp ở trên cái bố nhỉ. Đúng rồi.
Bây giờ chắc mình phải lấy thế này, đẩy thế này xong là mình nước vượt trên thế này rồi. Thì hai buồng chuối nhỏ nhỏ mà cũng được nhiều chuối đấy. Đúng rồi. Bố ơi, mình giấm như này thì sẽ tầm khoảng bao nhiêu ngày thì nó mới chín được ạ? Nó có phải là 4-5 ngày. Vâng ạ. Mùa này cũng gần sang mùa thu rồi, cũng không còn nóng nữa. Đúng Nếu rồi. mà mùa hè thì con nghĩ nó sẽ chín nhanh hơn đấy. Đúng rồi. Rồi, con lấy cái cuốc đấy rồi. Nếu cần phải nén chặt vào không bố? Không cần đâu. Đẩy được là được. Được chưa bố? Được rồi. Được đấy. Mình chỉ làm như vậy thôi à? Đúng rồi. Bây giờ thì mình về nhà và vài hôm nữa mình chờ kết quả thôi bố. Đúng rồi. Cô, con cầm ấy, cái bao ấy chứ, con dao đấy. Bố ơi, bố vừa đi nhặt chuối về, bố mệt rồi. Bố ở trong nhà nghỉ ngơi nhé. Rồi. Con tưới một chút rau đã, trời nắng rồi. Không tí nữa rau héo hết đấy. Và con xem chỗ nào chưa mọc thì con phải trồng lại nữa. Chứ hôm nọ con trồng một chút tỏi với cả rau mùng tơi hình như nó không lên được bố ạ. Con xem có giống gì con cứ trồng đi. Vâng ạ. Chứ cứ để như này thì nó lại tím mất. Đúng rồi. Và con lấy cái bao cho bố. Cầm vào cho con nhé. Rồi. Con bố vào trong nhà có đồ đạc bố dọn trong nhà thôi. Vâng ạ. À, anh chào anh nhé. Bố em nào trong nhà? Bố ơi! Bố ơi! Gì ơi? Bố ra đây, mấy chú công an có chuyện muốn gặp bố này. Nếu anh ra đây, hôm nay chúng tôi có việc gặp anh. Rồi. Đúng rồi, hôm nay ở nhà thôi. Hôm nay hai cán bộ lên đây, công ty của tôi có thông tin gì ạ? Vâng, hôm nay chúng tôi lên đây thì cũng có manh mối rồi thì tôi lên đây gặp anh. Đặc biệt là hôm nay chúng tôi đã lấy được lời khai từ ông Hoàng rồi, nên lên đây đối chiếu lại một chút. Vậy à? Các anh lấy được thông tin từ ông Hoàng rồi cơ à? Đúng rồi. Thế chuyện là như nào ạ? Hay anh có thể nói cho tôi ông Hoàng đã nói những gì được không? Cậu Dương này, tôi cũng thông báo với cậu là hôm trước tôi lên đây ấy,
thì vẫn chưa nắm được tình hình. Hôm nay là tôi lên đây là cũng lấy được lời khai từ chỗ ông Hoàng, là ông Hoàng đã khai bảo là bố cậu cũng có tham gia vào cái vụ đấy, thì bố cậu cũng có liên quan đấy. Tôi lên đây là lấy lời khai, không được thì chúng tôi sẽ tạm đưa bố cậu đi xuống ủy ban xã. Tôi nói rồi, gỗ không phải tôi lấy, là công ty lấy thôi. Anh cứ bình tĩnh. Chúng tôi sẽ lần lượt công bố từng tài liệu. Anh có quyền trình bày ý kiến của mình về từng chứng cứ. Bố cứ bình tĩnh, có gì bố nói rõ với các chú. Hôm nay các chú đã lên đây rồi và cũng đã thu thập được hết các thông tin bằng chứng về sự việc đấy rồi, nên là con tin hôm nay sẽ giải quyết mọi chuyện xong xuôi thôi. Theo tài liệu chúng tôi thu thập được, lô gỗ này được đưa vào Việt Nam dưới dạng bộ hồ sơ thể hiện nguồn gốc hợp pháp. Tôi biết rồi. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ thông tin trong hồ sơ không khớp với tài liệu chúng tôi đã xác minh được từ phía đơn vị cung cấp. Thưa cán bộ, không khớp là ở chỗ nào? Chúng tôi lấy thông tin từ bố anh với lại ông Hoàng, hai chúng tôi mang đi đối chiếu là không khớp. Tôi thấy lên đây làm việc với anh, hai cái lời khai nó không khớp. Theo các anh nói là không khớp ở chỗ nào ạ? Nghĩa là giấy tờ một kiểu, lô gỗ nó lại một kiểu ạ? Nếu anh thực sự không biết, anh có quyền trình bày rõ mình nhận hàng từ ai, giao dịch như thế nào, ai chịu trách nhiệm về hồ sơ và ai chỉ đạo việc vận chuyển. Còn một số tài liệu chúng tôi cần anh làm rõ. Vậy là có thông tin chính là cán bộ. Đây là tài liệu thể hiện việc lô gỗ được nhập vào hệ thống công ty của anh trước khi hoàn tất đầy đủ thủ tục chứng minh nguồn gốc. Bố, chuyện là như nào vậy? Tại sao con càng ngày càng rối? Con đang không hiểu đấy. Anh Thành, chúng tôi đã xác minh với nhiều bên liên quan, có căn cứ cho thấy anh biết nguồn gốc của lô gỗ có vấn đề nhưng vẫn tiếp tục nhận và đưa số gỗ đó vào hoạt động kinh doanh của công ty mình. Đúng rồi. Tôi không nghĩ là mọi chuyện nó sẽ là như vậy. Bố nói đi, có phải bố biết không? Và vẫn còn chuyện gì nữa à? Bố nói ra hết đi. Lúc đầu bố nghĩ đơn giản thôi, do bố tin người thì quá thì nó mới như thế thôi. Con ạ. Anh vừa nói anh biết giấy tờ có vấn đề rồi đúng không? Đúng rồi. Tôi biết, nhưng mà tôi không biết số gỗ đấy là gỗ lậu. Anh có biết là anh làm thế là phạm pháp không? Bố làm như vậy là bố sai rồi bố ạ. Thưa hai cán bộ, bây giờ chuyện đã thành ra như vậy rồi thì phải giải quyết như nào thì mới được ạ? Anh dạy là cái gì cũng có những lời khai. Lời khai này rất là mâu thuẫn với nhau. Bạn em nhận. Lời khai này ông Hoàng thì nói kiểu cả hai lời khai đều không khớp.
anh Tùng này thì khai một kiểu. Có một số bố thì nó lại không bằng cái lượt khai này nó hết nhiều. Đây cái này có vấn đề thì này chúng ta đây đầu tiên của nó bộ dương này. Hiện tại chúng tôi đang thực hiện các thủ tục tố tụng theo quy định. Bố anh sẽ được thông báo rõ lý do và các quyền, nghĩa vụ liên quan. Có nghĩa là các chú bây giờ phải đưa bố của tôi xuống dưới đi làm việc ạ? Đúng rồi. Nhưng bố cháu đâu phải người xấu đâu. Và tôi nghĩ bố tôi không phải là người xấu như vậy chứ. Và lúc đấy chắc là ông ấy chỉ muốn cứu lấy công ty thôi. Mong các anh xem xét xem như thế nào ạ. Tôi hiểu cậu đang lo cho bố mình, nhưng việc điều tra phải dựa trên chứng cứ và quy định của pháp luật, không thể dựa trên một việc người đó có phải người tốt hay không. Nhưng tôi nghĩ bố không phải là người như vậy mà. Các anh lại xem lại mọi giấy tờ xem có hiểu lầm đâu không. Ông ấy có quyền trình bày điều đó. Cơ quan điều tra sẽ kiểm tra lời khai cùng các tài liệu liên quan. Bố còn thông tin gì không ạ? Bố cung cấp nhanh cho các anh đi ạ. Con thấy mọi chuyện không ổn rồi. Bố xin lỗi con nhé. Do bố có tin người ta quá đi. Con thật sự thất vọng với bố quá bố ạ. Vì bố đã làm chuyện như vậy. Bố có biết bố làm như vậy là phạm pháp được không? Mấy tội như vậy nó không hề đơn giản như bố nghĩ đâu. Lúc đấy bố chỉ muốn cứu lấy công ty thôi, thì nó mới như vậy thôi. Bố ạ, chuyện nó không hề đơn giản như thế đâu. Cũng chỉ là một phút nóng nổi của bố nên bây giờ mọi chuyện mới thành ra như vậy đấy. Lúc đó là cái lô bố cái xe cái lô bố đấy có vấn đề mà anh vẫn ký vào. Lúc đấy bố chỉ muốn cứu công ty thôi, bố không biết là nó lại như vậy. Nó không đơn giản như vậy rồi bố ạ. Anh Tùng này, chúng tôi đã trao đổi đầy đủ. Bây giờ chúng tôi phải thực hiện theo quyết định thủ tục. Vậy bây giờ phải làm sao ạ? Anh có quyền viết lý do, trình bày ý kiến và thực hiện các quyền tố tụng của mình theo quy định. Còn tôi sai ở đâu thì tôi cũng phải chịu thôi. Còn ông Hoàng, Cái vấn đề này của anh ấy thì chúng tôi cũng thu thập được hết chứng cứ rồi. Bây giờ ai có liên quan thì chúng tôi cứ gọi hết ra cơ quan điều tra. Tôi rất mong anh sẽ cùng chúng tôi xuống dưới kia để làm việc. Vậy tôi có thể cùng bố đi được không ạ? chuyện này chuyện của bố. Con cứ ở nhà trong trang trại của con đi, để cho bố đi. Chúng tôi rất mong anh sẽ hợp tác cùng chúng tôi điều tra và làm rõ về vấn đề này. Vậy bây giờ bố tôi phải đi luôn à? Đúng rồi, chúng tôi đang rất là cần bố anh và ông Hoàng để đối chất với nhau để làm rõ vấn đề này, xem ai là người chịu trách nhiệm chính trong cái lô vốn này.
đi làm việc và nói chuyện với các anh công an xem như thế nào nhé. Rồi, con cứ yên tâm để bố đi. Con mong các anh đừng làm khó con tôi chỉ là tôi thôi. Ông cứ yên tâm đi. Chuyện này ai là người làm ra thì người đấy chịu trách nhiệm thôi, chứ không liên quan đến người thân và người nhà đâu. Vậy bây giờ bố tôi chỉ kia trình bày vấn đề thôi hay là như nào ạ? Bây giờ bố cậu sẽ phải theo chúng tôi xuống đấy. Chúng tôi gọi ông Hoàng lên và sẽ cho hai người đối chất với nhau. Nếu vấn đề giải quyết được thì ông sẽ được quay lại ngay. Còn nếu không được thì ông ấy phải buộc phải cùng chúng tôi ở đấy để điều tra và làm rõ cái lô gỗ và hóa đơn. Rồi vấn đề như thế nào thì chúng tôi mới có thể kết luận được. Vậy bố đi, bố làm rõ mọi chuyện rồi bố về sau nhé. Mời anh đi trước. Rồi, con ở nhà con chăm sóc trang trại tốt vào nhá. Bố đi, bố thì mấy ngày nữa bố về nhá. Vâng ạ. Mong rằng sẽ không có chuyện gì xảy ra với bố. Như vậy thôi là đủ rồi. Chứ bố như vậy mình lo quá. Và hôm nay mấy chú công an nói như thế nữa. Bố! Con sẽ ở nhà đợi bố.
giống mà không lên được hay sao, không thể trở lại được. mặt nha.
Móc câu này là mình mới sáng tạo ra nhé. Móc câu này câu cá thì rất là hiệu quả. Mình chỉ cần trộn mồi với cám về chuối, trứng nữa. Như vậy thì kết dính vào nhau. Sau đó mình sẽ nặn một cục mình cho lên đây. Khi mà mình cho vào nước ấy, nó tan chảy thì cá nó bơi đến, nó sẽ mắc vào lưới. Mình cũng đã áp dụng đi câu rồi, cũng khá là được đấy. Bây giờ mọi người cùng xem thành quả, xem có được con nào không nhé. Ui.
Anh em, giờ chỉ có bố một cô cá với mình thôi. Bố mà biết là mình có cái câu cá hiệu quả như vậy chắc là bố mừng lắm rồi.
xem cơn và nó chậm lên. Đào gỗ nó cũng là một thời gian rồi. Nó xem nó học cái nào tôi sẽ cũng thôi bộ rồi tôi sẽ chậm như vậy. Đấy nó chắc là vị trí máy móc này. Tôi thấy là mọi thứ kiện nó ổn đấy. Vị trí ở cái trung tơi này. Máy này thì chức năng ổn đấy, nhưng mà nó bị chết ra rồi nên là anh cần phải bảo dưỡng hết tất cả thì nó mới hoạt động tốt. Đấy anh có đồ có mang đồ Tôi có đấy. Để tôi đi lấy cho anh. Vậy cậu nói đây là tôi mua để đồ thực phẩm. Tôi thì cũng không nhiều đồ lắm đâu. Nó vài khăn đi. Đây, đồ của tôi đây. thì trong này cũng có con cà lê với lại con túi vít à? Trường của tôi chỉ có bằng này đồ thôi. Cậu xem tận dụng được cái gì thì cứ dùng nhé. Vậy không được, để tôi xem như nào. Chính là đồ chúng tôi. Đúng rồi, là tôi đây. Mà đây là xưởng của anh đúng không anh? Đây là sổ của tôi, cậu đi đâu vậy? Em đang đi xuống thu hoạch ấy. Mà em đang ở đây thì anh có biết là khu này vậy anh cho em hỏi là hôm nay các anh có tuyển thêm người làm không anh ạ? Tôi có đấy. Tôi có đây, tôi đang ngồi nói chuyện. À, vâng ạ. Em đi thu hoạch ngang qua đây đấy. Mà em quy hoạch tốt tục này mà em muốn vào đây xem. Mà đây là xưởng của anh à? Đúng rồi, đây là sổ của tôi. Nếu mà được thì anh có thể cho em vào đây làm được không? Cậu muốn làm ở đây à? Là em muốn cũng là trải nghiệm đấy. Khi em làm công việc mới ạ. Em muốn vào đây. Nếu mà được thì anh cho em vào làm thử mùa khô được không anh? Được. Nhưng mà chuyện của tôi ấy, nó là bóc những lỗ này trên xe luôn. Không nhìn thấy cái đơn giản như là không khó cả. Tức là em nghĩ là cái công việc như vậy thì em làm được ạ. Nên là nếu mà được thì anh cho em thử trải nghiệm của tôi ấy. Đây chỉ là cho anh em công nhân bắt xe khác. Xe có làm. Đây tôi trả thêm công nhân là ngày là 200.000. 200.000 ạ? Đúng rồi. 200.000 hay bao nhiêu thì cũng không quan trọng anh ạ. Hôm nay mục đích của em là em chỉ muốn vào đây thử sức cái công việc mới, xem em có làm được không thôi anh ạ. Còn về việc giảm lương thì anh lương như anh thấy bao nhiêu rồi ạ? Bây giờ là cậu thử làm được. Mà bây giờ xung quanh đây thì không có gì làm không anh? Cậu làm được. Bây giờ chắc em làm được luôn ạ? Vâng ạ.
việc này